Hello, xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh của Văn Học Vlog và mình là Văn Hồng Lazada. Và hôm nay chúng ta sẽ trở lại với series một hộp các cái sản phẩm trên sàn thương mại điện tử Lazada. Và đây là cái quà Tết từ Lazada có gửi cho mình, nhưng mà mãi đến tận hôm nay là cũng phải tầm gần cuối tháng 2 rồi mới nhận được. Thì một số lý do liên quan đến nói chung là dịch bệnh các thứ ấy, thành ra là hàng hóa nó vận chuyển rất là lâu. Nhưng mà dù sao thì cũng phải thông cảm vì cái này nó đang là một cái gọi là bất cập mà không ai mong muốn xảy ra. Và hôm nay chúng ta sẽ review về một cái quà tặng của Lazada có gửi cho mình nhá. Thật sự là mình không biết bên trong cái hộp này là gì. Có thể món quà nó sẽ rất giá trị, có thể món quà thì nó cũng có giá trị nhưng mà có giá trị nhiều về tinh thần nhiều hơn. Và hãy xem nó là cái món quà gì nhá. Trước khi mở hộp quà này thì mình cũng sẽ trả lời rất nhiều người sẽ hỏi là sao ông này hay mở quà của Lazada thế, có phải là người nhà của Lazada không, hay là chân trong chân ngoài chân rết gì đấy. Thực ra thì cũng không phải đâu các bạn. Mình là một YouTuber, là một người làm review. Mình hay mua các cái sản phẩm ở trên mạng các thứ, hay mua đồ linh tinh về làm quay video clip chơi thôi. Và cũng rất may là có join một cái team gọi là team Lazada Affiliate. Cái này thì mình cũng đã chia sẻ với team Lazada Affiliate, họ có chức năng là gì rồi. Trong channel của mình có nói một số cái video này, có nói về Lazada Affiliate là gì, khi các bạn join vào Lazada Affiliate thì có sẽ những quyền lợi gì. Và nếu các bạn làm YouTube hay làm các reviewer thì việc join Lazada Affiliate thật sự là một cơ hội rất lớn. Và khi các bạn join được vào Lazada Affiliate thì sẽ có cơ hội được trải nghiệm các cái chương trình của Lazada. Chúng ta sẽ đồng hành cùng với các cái chương trình của Lazada và có cơ hội nhận được các cái quà tặng như mình này, có nhận được cái hộp quà của Lazada Affiliate, cái quà cho năm mới không biết là gì luôn. Đó, nó là một chút thông tin mình chia sẻ với các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ ngó qua một chút xem hộp quà này nha. Hộp vuông anh em ạ. Cũng nhẹ thôi, không biết là cái gì, nhẹ lắm. Nhẹ này thì khả năng là nhân phẩm mình nó hơi nhẹ rồi. Thực ra cũng không sao. Giờ chúng ta sẽ mở ra nha. Đây, cái này nhận được từ 247 này. Trái ra cái kiện này mình sẽ nhận được trước Tết, khoảng 20 mấy Tết ấy, nhưng mà vì lý do chắc là dịch bệnh, thông quan hàng hóa nó khó các thứ thì nó hơi lâu, mãi đến hôm nay mới nhận được. Giờ mình sẽ sạch ra nhá. Đây, thông tin này, team Lazada Affiliate có gửi cho mình này. Đó, Văn Hóng này, đó, hàng chính chủ nha các ông. Bây giờ tôi sẽ mở ra. Không biết là cái gì không ạ? Không biết, có khi lại được quà chục triệu. Chắc không được đâu các bạn. Cái này nhẹ lắm, không biết cái gì. Cứ rạch ra xem. Nhưng mà dù sao quà nhỏ hay là quà lớn thì cũng là một ý nghĩa rất là lớn với mình. Mình là những người làm video ấy. Thực sự nếu mà không có Lazada Affiliate thì sẽ không có cơ hội trải nghiệm những cái sản phẩm của Lazada này, hay là có cơ hội được dùng cái sản phẩm mới từ các nhãn hàng họ gửi. Nói chung là cơ hội rất là lớn. Và nhiều người hỏi làm sao được thì tất nhiên các bạn sẽ phải cái Lazada Affiliate thì có rất nhiều mảng, anh em có thể chinh chiến ở trên web, trên các mạng xã hội, trên YouTube, có thể ở trên Facebook, rất nhiều thứ. Nên là join nó cũng dễ thôi mà, không có gì. Rồi, thế nào? Có khắc cả tên mình luôn không ạ? Ui dồi ôi, special for Văn Hóng này. Cái này là thêu đấy. Đấy, cái này. Đấy, tình cảm nó lớn thế. Có một hộp thôi anh ạ. Cái này là hình như là cái chăn, cái gối gì ạ? Gối. Chắc là cái gối. Rất tiếc là không có cái thư nào. Rồi. Lần trước mình có nhận được 2 em Lazada Lazion, có cả thư cơ. Cái này không biết thì mình sẽ rạch ra nha. Xem nào. Nguyên tem này. Đằng sau là các bạn này. Rồi mà đằng sau thì mình có là cái with. Cái này with trái tim. Cái này nếu các bạn để ý thì đây là chính là cái logo mới của Lazada nha các bạn. Lazada trong số năm vừa qua đã thay đổi logo. Ngày xưa là có chữ Laza này, nhưng bây đổi bây giờ thành hình trái tim này này. Đó. With trái tim, with Lazada Affiliate, tức là giống kiểu VOZ này. VOZ có cái nhóm gì nhỉ? VOZ Week Love ấy. Đó, chắc là cái nhóm này. Rồi, khá là đáng yêu anh em ạ. Bây giờ mình sẽ rạch cái nhá. Cái này phải rạch ra rồi. Và xem chi tiết cái em gối này. Đây là em gối nhá. Cái này đẹp, để chỗ ghế gaming mình stream các thứ, có cái gối này đẹp phết đấy. Các ông tinh tế phết đấy. Cái này để tựa lưng các thứ ở cái ghế gaming mình rất là hợp luôn. Đang thiếu đúng cái này luôn. Rồi. Đây, mình cầm trên tay em
em gọi là pilot là gối này nè. Mà đằng trước rất hay, có khắc tên mình luôn. Special vào Văn Hồng này. Kinh quá, nếu mà thêm chữ Lazada đây thì nó đủ tên kênh hơn đây. Văn Hồng thì dễ nhầm sang nghệ sĩ Hải Hồng Vân lắm. Cái channel của mình rất hay bị lệch sang kênh của Hồng Vân nhá, nghệ sĩ Hải Hồng Vân. Thế mới cay lúc nào, có khi tôi phải đổi tên kênh của bạn. Rồi, sản phẩm gối của chúng món quà của chúng ta là một chiếc gối khá là êm anh em ạ. Chất liệu thì khá là mềm luôn. Chế chi tiết thì có những họa tiết là hình ngôi sao này, hình cái nơ này, logo của Lazada này. Cái này thì mình cũng là logo của Lazada. Và đây là cái phần trăm kiểu như là mã giảm giá khuyến mại các thứ ạ. Mà đằng sau thì có điểm nhấn là đây, có hình trái tim và có khắc tên mình. Đó. Còn đây là các cái hình họa tiết là cái thùng hàng của Lazada này. Cái này là smartphone. Còn cái này thì cái này giống kiểu xúc xích. Tôi không biết cái này là cái gì gọi, nhìn giống cái xúc xích. Đó, khá là xinh luôn. Nói chung là một cái quà mình nghĩ rằng nó rất là tuyệt vời, rất là ý nghĩa luôn. Và cũng hết sức là thích được. Vì mình rất hay stream game, stream các cái vlog hoặc là các reaction ấy. Rất cần cái gối đệm lưng này, rất là tuyệt vời luôn. Để sau lưng rất là đẹp. Và thỉnh thoảng nếu mà nó lộ ra trên màn hình thì cũng một cái gì đó truyền thông cho Lazada cũng hết sức là tinh tế luôn. Nhưng mà có một cái điều hết đáng tiếc nhất là cái này mình nhận được khá là muộn sau Tết. Mà dù sao cũng rất là thông cảm cho các bạn Lazada. Vì chúng ta hàng hóa cái đợt này, thứ nhất là Tết nó rất là nhiều. Và thứ hai nó là bị cái dịch corona ấy, Covid-19 ấy, thì ra nó bị chậm trễ là cũng là thông cảm được. Rồi, có lẽ mình sẽ gửi một lời cảm ơn đến tất cả các bạn trong team Lazada Affiliate, cũng như tất cả các bạn khán giả xem trên kênh của mình. Một lời cảm ơn sâu sắc nhất. Nếu không có các bạn, không có team Lazada Affiliate thì có lẽ là kênh của Văn Hồng Lazada nó không biết là trôi về đâu, trôi như thế nào, lạc trôi kiểu Sơn Tùng FTP. Nhưng dù sao, cảm ơn các bạn đã đồng hành cùng nhau trong suốt một năm vừa qua. Hy vọng rằng trong năm mới 2020 này thì chúng ta sẽ có nhiều chương trình trải nghiệm hơn, Lazada sẽ có nhiều chương trình khuyến mại hơn, chính sách vận chuyển tốt hơn, mã khuyến mại tốt hơn và có nhiều sản phẩm mới, các ưu đãi tốt hơn cho người mua hàng. Còn đối với kênh của mình thì mình cũng sẽ cam kết là trong năm nay thì mình sẽ cố gắng làm nhiều video về các chương trình của Lazada nhiều hơn, sẽ làm các cái sản phẩm mới, sản phẩm hot hoặc là các cái gì đó liên quan đến cái chương trình của Lazada. Rồi một lần nữa cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip ngày hôm nay. Và nếu thấy video hay và ý nghĩa thì các bạn nhớ like, subscribe của kênh và chờ đón các video tiếp theo. Và xin chúc mừng năm mới nha. Đây các ông xem này, đây là cái ghế tôi đang ngồi. Cái đây là ghế Gaming Zero S. Cái này cũng mua ở trên Lazada. Cái này mua cũng phải tầm hơn 1 năm rồi. Mình có làm mấy cái video về cái ghế này cơ. Đúng là đang thiếu một cái ghế đệm lưng em ạ. Đây, mình đang phải sử dụng cái gối đệm lưng. Các ông nhìn thấy trên video stream tôi đẹp đẽ thế, nhưng mà phía sau hậu trường này như bãi rác luôn, gối rách tả tơi. Thực ra nếu mình ngồi cái đệm lưng này mình để thường là dựa lưng, nhưng mà cái chỗ này ngồi mình lưng mình đì vào đây, nhưng mà cái chỗ này mình còng mình vẫn phải dùng thêm một cái đệm nữa. May quá Lazada gửi cho cái gối này lắp vào đây, có khi xinh này, mình thử xem như nào nhá. Đây, gối này cho đấy quá đẹp luôn các bạn, vừa xinh. Từ từ mình đáp cái gối này đi đã, ném sư đi. Rồi chúng ta sẽ cho cái gối này vào đây. Đấy, ở chết là nhờ ngược rồi, kéo cái này lên này, đó, để vào đây nhìn đẹp phết các bạn. Nhưng mà cái này nhưng mà lên stream màu trắng này có lẽ nó sẽ bị không nhìn thấy. Nếu mà cái này các bạn làm màu đỏ, chính ra để màu đỏ nó nổi lên đẹp hơn. Thôi mình thử xoay vào đằng sau này nào. Đấy, mà đằng sau có tên tôi được không này? Úi dồi ôi, có tên tôi này, đó, Văn Hồng Gaming nữa, đó. Đây, để như này tựa xem như nào. Đó, để tôi ngồi thử xem tựa nhá. Đấy, một cái gối này để đây quá đẹp đúng không ạ? Vừa khít đi cậu với mợ luôn này. Cái gối kia nó còn bị tràn ra đây, nhưng cái gối này ngồi đây rất là vừa luôn. Cái này từ từ mình sẽ kéo này xuống chút rồi. Nó phải để cái logo ở đây này, đó. Và để như này này, đó. Thường là tôi sẽ để cái này kéo lên đây. Đây này. Để tôi ngồi thử xem các ông xem nhá. Đây, quả ghế game này. Ủa, series đủ bộ từ Lazada luôn. Nhưng cái này thì khi mình mua ghế người ta cho sẵn nhá các bạn. Cái này không phải mua gì, cái này thuê là quà thôi. Rồi, ngồi thử xem nhé các ông.
Ui, cái này thì lúc mà tôi stream thì chắc là các ông chả nhìn thấy ghế sao đâu các ông ạ. Êm lắm, cảm giác ngồi thoải mái cực kỳ luôn. Đó, ngồi sướng cực kỳ luôn này. Đó, đẹp không? Quá tuyệt vời, ngon lành cành đào. Món quà hết sức là hữu ích luôn các bạn. Cũng streamer thôi cần những cái này. Quá tuyệt vời. Rồi, cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip. Nếu thấy video hay và ý nghĩa thì các bạn nhớ like, subscribe ủng kênh và chờ đón các video tiếp theo nhá. Xin chào và hẹn gặp lại.